Ngày thứ 3 sau khi em gái mất tích, từ ngăn kéo trong nhà phát ra một mùi hôi thối kỳ lạ. Khi mở ngăn kéo ra, tôi phát hiện thi thể của em gái ở bên trong. Thông tin duy nhất em để lại trước khi mất là trong nhà có hai mẹ. Một trong số họ đã hại em. Anh cũng nhận ra rồi đúng không? Trong đoạn video, chúng ta đều có mặt, nhưng ai là người đã quay lại từng hành động của chúng ta? Hơn nữa, trong video, chẳng ai trong chúng ta phát hiện điều gì bất thường cả. Anh à, góc quay trong video không thấy kỳ lạ sao? Có vẻ như ai đó đang nằm trên trần nhà. Quay xuống từ trên cao vậy. Anh, chuyện này là sao? Anh không biết. Trước khi mất, em gái mình đã để lại một dãy mã Mosi mà chỉ mình em biết. Sau chút do dự, tôi kể toàn bộ chuyện về mã Mosi cho anh trai nghe. Anh nhìn tôi chằm chằm, run rẩy vì căng thẳng. Em nói đoạn video này có thể nào do người mẹ thứ hai quay không? Tôi hít một hơi lạnh, ngón tay vô thức siết chặt. Cuối cùng, cả hai chúng tôi trở về phòng với cảm giác bất an. Nhưng tôi cứ trằn trọc mãi, không tài nào ngủ được. Đúng lúc đó, tôi lại nghe thấy âm thanh kỳ lạ phát ra từ phòng em gái. Hình như có ai đó mở ngăn kéo trong phòng em. Ngăn kéo từng chứa thi thể của em gái đã được chú đội mũ mang đi rồi. Chỉ còn lại vài ngăn kéo trống rỗng. Vậy ai đang ở trong phòng em? Tôi rón rén bước xuống giường, cẩn thận đẩy cửa và tiến lại gần. Mẹ cúi đầu, đứng bất động trước ngăn kéo. Mẹ chưa ngủ sao? Miêu Miêu, con nói xem, làm sao em gái con lại bị nhét vào trong đó được? Mẹ, chuyện này chúng ta để cảnh sát giải quyết được không? Con yêu, nhìn xem, có phải là chui vào như thế này không? Khoảnh khắc tiếp theo, tôi thấy một cảnh tượng khiến tôi rùng mình. Mẹ kéo ngăn kéo ra. Một người cao ít nhất 1m65 đã chui vào đó như vậy. Da đầu tôi tê dại vì sợ hãi. Nhưng hoảng loạn khiến tôi không thể thốt lên lời. Cho đến khi tiếng mẹ lại vang lên từ phía sau. Miêu Miêu, con đứng đó làm gì? Mẹ, ngăn kéo. Mẹ nhìn tôi bằng ánh mắt kỳ lạ. Rồi bước đến, mở ngăn kéo ra. Bên trong hoàn toàn trống rỗng. Cứ như mọi thứ vừa xảy ra chỉ là ảo giác của tôi. Miêu Miêu, sắc mặt con trông rất tệ. Có phải quá mệt không? Mẹ, con không sao. Con chỉ nhớ em gái một chút. Con đi ngủ sớm đi. Mẹ muốn ở lại phòng em gái thêm một lát. Miêu Miêu, ngủ sớm đi. Chúng ta đều nên nghỉ ngơi. Nhìn mẹ bước đi, tôi càng tin rằng trong nhà thực sự có một người mẹ thứ hai. Tôi cố tìm kiếm manh mối trong phòng em gái, nhưng chẳng tìm được gì hữu ích. Ngay khi tôi định bỏ cuộc và rời đi, điện thoại của tôi bỗng reo lên. Trên màn hình hiển thị cái tên của em gái tôi. Xuân Xuân, là em sao? Em đang ở đâu? Đầu dây bên kia truyền đến một loạt âm thanh kỳ lạ. Giây tiếp theo, giọng nói của em gái tôi vang lên. Cô ấy nói với tốc độ rất nhanh. Giọng nói cực kỳ chói tai. Chị, bố không phải mất vì tai nạn xe. Ông ấy bị người mẹ đó hãm hại. Khi chị nghe được đoạn ghi âm này, có lẽ em đã không còn nữa. Chị nhất định phải cẩn thận với người mẹ thứ hai. Bà ta hiện đang nhắm vào em. Rất nhanh sẽ nhắm vào chị. Tôi tua chậm đoạn ghi âm nhiều lần và phát hiện một chuỗi tiếng cười nhỏ, nhọn vang lên. Tôi tắt màn hình điện thoại. Nhưng từ màn hình tối đen đó, tôi thấy bóng dáng của một người đứng sau lưng mình.
Không biết bà ta đã đứng đó bao lâu. Chỉ cười không ngừng. Tiếng cười giống hệt như trong đoạn ghi âm. Thi thể của em gái tôi được phát hiện trong ngăn kéo ở nhà. Cơ thể cô ấy bị ép lại thành một khối đáng sợ, nhét vào trong ngăn kéo. Nhưng cô ấy đã để lại một manh mối. Cẩn thận với người mẹ thứ hai trong nhà. 3 ngày sau khi em gái rời nhà, bỗng nhiên có rất nhiều ruồi xuất hiện trước ngăn kéo. Tôi lần theo mùi hôi kỳ lạ và mở ngăn kéo ra. Khoảnh khắc đó, đồng tử tôi co rút lại. Tôi đã nhìn thấy thi thể của em gái trong ngăn kéo. Một ngăn kéo chưa đến nửa mét vuông. Vậy mà lại nhét được cơ thể của một cô gái 16 tuổi. Mẹ, nhanh lên, em gái không mất tích. Em ấy đang ở trong ngăn kéo. Tôi ngã khuỵu xuống đất. Mẹ tôi kinh hãi bịt miệng, rồi ngất xỉu. Anh trai tôi đứng đó. Anh trai tôi trông có vẻ rất bình tĩnh, nhưng cơ thể anh ấy lại run rẩy không ngừng. Nửa tiếng sau, chú đội mũ đến. Con gái tôi mới 16 tuổi thôi. Trước đây cũng từng bỏ nhà đi vài ngày, nhưng cuối cùng vẫn trở về. Làm sao tôi có thể nghĩ được thi thể nó lại bị giấu trong ngăn kéo ở nhà chứ? Chú đội mũ lấy đi một vài đồ vật của em gái tôi, rồi vội vàng đi điều tra. Sau khi an ủi mẹ xong, tôi một mình đi vào phòng của em gái. Đột nhiên, trên bàn của cô ấy, tôi nhìn thấy một hàng ký hiệu nhỏ như con kiến. Những chữ cái và ký hiệu này trông có vẻ lộn xộn, nhưng tôi nhận ra ngay. Đây là mã Mosi mà em gái tôi đã viết trước khi mất. Ý nghĩa là trong nhà có 2 người mẹ. Một trong 2 người đã giết tôi. Câu này có ý nghĩa gì? Sao lại nói trong nhà có 2 người mẹ? Ngay lúc này, tôi cảm giác có ai đó vừa đi qua phía sau mình. Tôi quay đầu lại, thấy mẹ tôi mặc váy ngủ màu đỏ, đang đứng trong bếp uống nước. Mẹ tỉnh rồi à? Mẹ tỉnh rồi, khát nước quá. Dậy uống chút nước. Tôi vội lau đi những ký hiệu trên bàn. Nhưng ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng ho phát ra từ phòng của mẹ. Tôi ngạc nhiên quay đầu lại. Và khi nhìn lại, thì không thấy mẹ tôi đâu nữa. Miểu Miểu, rót cho mẹ một cốc nước đi. Mẹ khát lắm rồi. Không phải mẹ vừa ở trong bếp sao? Sao bây giờ mẹ lại đột nhiên xuất hiện trong phòng? Tôi rót một cốc nước, mang vào phòng. Mẹ đang nằm trên giường, mặc váy ngủ màu trắng. Mẹ nhìn chằm chằm vào tôi, ánh mắt không rời. Mẹ vừa rồi có ra bếp không? Mặc váy ngủ màu đỏ. Mẹ vừa mới tỉnh dậy thôi, chưa bước ra khỏi phòng một bước nào. Vậy sao? Miểu Miểu, mẹ thật không ngờ em con lại gặp chuyện như thế này. Mẹ cứ nghĩ nó cũng giống như trước đây, giận dỗi rồi chạy đi đâu đó chơi thôi. Mẹ đã sai với nó. Mẹ nghĩ ai là người đã giết em ấy? 3 ngày nay chúng ta đều ở nhà, mà không hề có chút động tĩnh nào. Lúc con 9 tuổi, bố con đã mất. Mẹ một mình nuôi con, anh trai và em gái. Mẹ đã bỏ qua rất nhiều thứ. Ngay cả những lỗi lầm của em con trước đây, mẹ cũng không hay biết. Mẹ thật sự là một người mẹ không xứng đáng. Tôi nhẹ nhàng an ủi mẹ vài câu, rồi rời khỏi phòng. Khi khép cửa lại, tôi thấy mẹ dường như trong một khoảnh khắc đã quay đầu nhìn tôi, lặng lẽ quan sát. Tôi bước ra phòng khách, thấy anh trai đang đợi tôi. Gương mặt anh ấy tái nhợt bất thường. Miểu Miểu, khi anh kiểm tra di vật của em gái, anh phát hiện ra nội dung trong những đĩa DVD này rất kỳ lạ.
Kỳ lạ thế nào? Em xem cái này thì sẽ hiểu. Anh trai bật một cuộn băng. Bên trong là đoạn phim gia đình hồi tôi còn nhỏ. Khi đó em gái mới 6 tuổi. Gia đình đầy đủ cả nhà, hạnh phúc ấm áp. Rõ ràng là một cảnh tượng rất quen thuộc. Nhưng tôi đột nhiên cảm thấy có điều gì đó rất bất thường. Sao có thể như thế được? Người đang cầm máy quay là ai?